con cha ní con má nè Cô thang đi, cô thang đi. nè cô mẹ mượt bay bay con gì này anh đi con ma này con gì anh có thấy chọt tàu đà quảng tận thôi mà chọt tàu địch đó xã năng mơ bùn muối mơ bùn muối chất lấy một kg ăn thịt bò là ăn một từ ra là mới mang con hơn 3